hôm nay bạn Bill ơi, sẽ đi đâu vậy? Đi mua đồ hả? Ôi, bạn Bill ơi, nguyên cái thùng gì mà xe không vậy? Xe. Bạn Bill đi đâu hả? Đi về nhà hả? Trời ơi, bạn Bill chạy xe lôi thùng đã với ta. Wow, bạn Bill đi ngang nhà có chó sủa hết trời luôn nha, hai con chó luôn. Bạn Bill lôi lôi thùng ghê thiệt chứ. Rồi tới nơi rồi, lôi vô. Rồi lấy đồ chơi ra chơi đi. Bạn Bill có gì đây? Đừng. Có xe cẩu, một chiếc xe cẩu nè. Ui, quá trời xe luôn, 6 chiếc xe luôn. Đây, một chiếc xe chở cát nữa. Một chiếc xe cẩu nhỏ nữa nè. Bạn Bill đủ xe luôn hả bạn Bill? Giờ bộ bạn Bill đang múc cát hả? Giờ bạn Bill múc cát vô xe đi rồi chở đi nha. Chở đi đổ. Ồ, bạn Bill đang cẩu cát vô. 1, 2. Dính dép hả? Bỏ dép ra luôn hả? Ba. Đầy chưa? Cậu cát về xây nhà nha. Rồi. Rồi. Chở đi, về chở đi. Nó. Rồi về đây đổ. Đặt xe lên đổ. Rồi chạy tiếp nha. Bạn Bill ơi, cho thêm một xe cát nữa đi bạn Bill ơi. Rồi được chưa? Được rồi, chạy đi. Bi bò, bi bò, bi bò. Rồi. Hai xe rồi. Đây. Xe nâng nữa nè, bạn Bi có cần xe nâng lên không, nâng người lên không? Móc nhỏ. Ê bạn chơi mẹ. Ê bạn chơi. Bạn Bill có bạn đó rồi, rủ bạn lại chơi luôn. Chào bạn nha. Bây giờ bạn chơi xe trong vòng Bill nha. Ủa bạn Bill chôn chiếc xe đó chơi luôn rồi. Xe đó xe gì? Bạn biết không mẹ bạn? Đúng rồi, xe móc. Rồi giờ mình mở xe này ra nha. Quá trời xe luôn. Giờ mình xây nhà cho mấy chiếc xe đó vô vô đậu nha. Được mấy chiếc xe? Một chiếc xe màu đỏ nha. Một chiếc xe màu xanh nè. Màu xanh, màu đỏ nữa nè. Hai chiếc xanh ngọc nữa nè. Wow, một chiếc màu xám nữa nè.
nguyên dàn xe luôn. Ôi thêm một chiếc nữa. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chiếc xe luôn. Giờ mình xây nhà cho mấy chiếc xe này vô đậu nha. Trời ơi, chẳng biết múc xe gì đâu mà lắp chiếc xe cẩu nhỏ của người ta luôn vậy. Giờ mình xây nhà cho xe vô đậu nha. Thôi nhà đi. Ui. Một. Xe đậu vô luôn, đậu vô. Bạn Pin ơi, xe này bị mắc lầy rồi, bạn Pin cẩu xe này lên, bỏ lên xe này giùm nha, bỏ lên xe để chở đi nha. Mắc lên. À, bỏ vô, một chiếc. Trời ơi, bạn này móc xe lên luôn hay quá ta. Trời ơi, cẩu đổ cát cho thêm nữa hả? Cẩu hết lên giùm mấy chiếc xe này lên giùm luôn đi. Hai bạn ơi, xe còn quá trời nè. Xe chui vô nhà hả? Chui không vừa hả? Rồi, còn một chiếc cẩu lên giùm luôn đi bạn Pin ơi. Mà nó sẽ móc xe lên giùm đi bạn. Móc lên. Chạy đi nha. Ui, trời ơi nặng quá chạy không nổi luôn. Ủa nữa nữa, bí bò bí bò. Dạ nặng quá, trời chạy không nổi luôn. Xe bị mắc lầy rồi bạn Pin ơi, cẩu xe lên giùm. Xe chạy không nổi à, lôi xe lên. Lôi lên. Đấy, chiếc xe móc nhỏ lôi chiếc xe bự chạy luôn. Bi bo bi bo. Rồi lết xe rồi. Vậy là video đến đây đã hết rồi. Hẹn các bạn video lần sau nha. Chào tạm biệt các bạn đi con. Bye bye.